và Quốc Hận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Tay trong tay với nhau là hy vọng rằng là chị em chúng tôi ngày hôm nay sẽ mang đến cho quý vị nhiều câu chuyện thật là thú vị, rất nhiều những câu chuyện về hạnh phúc gia đình. Và trân trọng cảm ơn nhãn hàng Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3 trị chứng thận hư, thận yếu đã đồng hành cùng với chương trình Vợ chồng son. Ấn tượng đầu tiên với ổng là mình chỉ cảm thấy ghét, sao mà cái người này nói nhiều tới nỗi mà mình cảm thấy khó chịu. Điện cho ba mẹ em để xin đưa em đi chơi, mà tự nhiên cái ba mẹ em cũng đồng ý luôn. Và ngay bây giờ xin mời quý vị chúng ta cùng dành một tràng pháo tay để cùng chào đón cặp vợ chồng đầu tiên. Xin chào hai em. Chào anh Quốc Hận, chào chị Hồng Vân, chào quý vị Sao khán có giả. cái miệng giống nhau quá vậy? Em tên là Lê Hoàng Sơn, năm nay 30 tuổi, nghề nghiệp là một tài xế, sinh ra và lớn lên ở quận 12 thành phố Hồ Chí Minh. Xe tải mà lái xe mà còn sòn nó cấn cái vô lăng chết luôn. Thế còn em? Dạ em chào anh Quốc Hận, chào chị Hồng Vân. Em tên là Võ Thị Diệu, em 25 tuổi, em thì ở Bình Dương. Quê ở Bình Dương đúng Dạ, không? đúng rồi. Hai chồng đang ở quận 12 à? Dạ, quận 12. Em làm bên nail ạ. Rồi hai em quen nhau trong trường hợp nào? Vô tình là hai đứa em cùng đi đến một sinh nhật của một người bạn. Đến đó thì mới gặp nhau. Chỉ có em thích vợ em thôi, chứ vợ em không có thích em. Tự nhận luôn. Có nghĩa là em nhìn cái nhan sắc của vợ em là em bị choáng ngợp liền đúng không? Dạ, đúng rồi anh. Ủa cái đây là mấy năm rồi ta? Chắc cũng phải 6-7 năm rồi. Bây đó. giờ sinh Dạ. như vậy thì 7 năm trước, 6 năm trước thì sinh cỡ nào? Dạ, lúc đó em lết không anh ơi. Lết. Ấn tượng đầu tiên với ổng là mình chỉ cảm thấy ghét, sao mà cái người này nói nhiều tới nỗi mà mình cảm thấy khó chịu. Rồi sau đó thì em chắc chắn rằng là em phải lên chiến thuật để em cua người đẹp này đúng không? Lúc đó thì vợ em học nghề ở gần nhà em. Dạ. Ở trên vợ em thì mỗi sáng thì đi xe buýt, thì em lúc đó thì cứ đứng ngay trạm xe buýt, đứng đó là chờ vợ em vừa xuống là em hốt đi ăn sáng em. Ủa mà sao em dễ dàng cho ông hốt quá vậy? Em chỉ nghĩ đơn giản có người bao ăn sáng là được, mình đỡ tốn tiền thôi. Rồi cái khoảng thời gian đó kéo dài bao lâu? Rồi bao lâu là Khoảng- chính thức tụi em yêu nhau? Khoảng 2 tháng anh ha, khoảng 2 tháng sau á. Thì lúc đó em nghĩ đơn giản có người để mình rủ đi ăn nè, có người nạp tiền điện thoại cho mình nè. Mười mấy tuổi phải không? Dạ lúc đó em mới có 17 tuổi. Bởi vậy con nít mà con nít là cứ đồ ăn dụ là dạ. Nhưng mà em nói nghe nè, Dạ. em có lo lót cho phụ huynh không? Lúc mà em cua vợ em á là khó lắm, mà em phải chơi chiến thuật là em lên chơi chung với lại ba vợ em bây giờ. Rồi sau khi cua, sau khi coi như là chinh phục được cô gái này rồi, Dạ. thì cái mối tình của hai bạn nó tiến triển như thế nào? Thời gian mà hai đứa quen nhau có một kỷ niệm là hai chồng không bao giờ quên. Đó là một lần đi Nha Trang. Đi với ai? Dạ, chắc có hai vợ chồng anh. Đi với hai đứa rồi à? Dạ. Dạ. Lúc đó nhiều tuổi rồi? 17 tuổi. Trời ơi. Em nói với anh rồi, ông này ông mới chơi cái chiêu là phụ huynh giống như là lo lót là trong nhà cũng có chuyện buồn, kêu em giữ nhà. Tự nhiên cái ổng thấy em buồn không điện cho ba mẹ em để xin đưa em đi chơi, mà tự nhiên cái ba mẹ em cũng đồng ý luôn. Nha Trang Dạ. rồi ở ngoài rồi ở làm sao? từ từ cho em nó nói xong. Em tao đi đổ mày là thiệt. Khổ tâm nó thiệt đó. Mà đi Nha Trang á anh ơi, lúc đó em không có tiền, vận động tài trợ hết luôn, được có 3 triệu à. Ra tới Nha Trang chưa biết gì hết, em mua 2 vé về trước là cho chắc ăn lỡ mà hết tiền. Hết tiền vẫn còn có đường về nhà. Đúng rồi. Dạ. Tại vì ở là tới 2-3 ngày lận. Khi đó tụi em chỉ ăn bánh mì. Thôi cái đó không sao đâu. Nhiều Bây giờ thứ mình lắm. kể cái chi tiết mà mình ở trong khách sạn á. Đó. Cái quan trọng là ở đây. Dạ. Với cái số tiền đó ở mấy phòng, một phòng thì mấy giường. Dạ Bây giờ chắc vì lý do kinh tế nên tụi em chỉ ở một phòng. Mà quan trọng là 17 vô chổng đưa giấy chứng minh nhân dân người ta có nhận hay không? Dạ chị đưa giấy chứng minh của chồng em là đã 24 tuổi rồi. Lúc đó ông dụ em á. Mặt vàng dễ sợ. Bây giờ đã vô tới phòng rồi thì ta hỏi thẳng luôn đi. Mà Có vô chuyện phòng gì mà xảy nói ra đủ. hay không? Có gì không? Chuyện gì đến thì nó cái sẽ chuyện gì đến đến nó thôi. sẽ đến anh. Rồi sau đó làm sao? Rồi, Sau hai chuyến vợ đó chồng- về là em mới bắt đầu em hai đứa thương yêu nhau ổng. thấm thiết á. Không phải là quan trọng chuyện trong phòng đâu, mà tại vì ổng làm nhiều chuyện gì cho em quá nên là em Nhiều cảm động. chuyện là- Nhiều chuyện gì là những chuyện gì? Trời mưa gió em than đói, Phúc lắm. ổng đi mua cho em á, nhiều khi có một ổ thôi. Về ổng bắt em ăn, cái em mới nói là sao anh không ăn, cái ổng mới nói với em là thôi anh no rồi, hồi nãy anh ăn trên đường về rồi, mà trời mưa sao mà ăn, trong khi đó chạy xe máy nước mưa không sao mà ăn được. Đi đến đâu ổng cũng lo lắng chăm sóc cho em dữ lắm. Nói tóm lại là sau cái lần đó là tụi em chính thức yêu nhau. Dạ đúng Đúng rồi. không? Phải nói là em mới bắt đầu Em bắt đầu ổng. yêu Dạ ổng. đúng À. rồi. Và cưới nhau là được mấy năm rồi? Làm đám cưới á, là 2 năm 5 tháng, còn đăng ký kết hôn là 3 năm. Lý do? Nói chung là lúc mà mẹ em gặp vợ em á
là mẹ nói trời, nuôi gì mà đẹp dữ vậy. Lúc đó Mẹ em sợ xin. là em giữ không được đúng Đúng không? vậy, sợ sau này rồi đổ vỡ thì lại khổ. Lúc đó Thôi mẹ chồng em á, thấy chồng em á là hiền, với lại giống như là sợ bị em ăn hiếp. Nhưng mà em làm cách nào để mà em có thể mà đến được với nhau? em giấu mẹ em vẫn tiếp tục quen vợ em. Lúc trước á, ông đến nhà em thì ông rất là bình thường, điện thoại thì không có giấu giếm này kia đâu. Sau này cái tự nhiên cái lên nhà em điện thoại cái ông tắt chuông, hay là mỗi lần có ai điện thoại đến cái là ông bấm tắt liền, ông không có nghe. Cái em mới nghĩ là trời, thằng này nó có bạn gái khác hả ta. Cái lúc đó em ghen, em nói ra cái ông nói hết, ông nói thật luôn, là ông nói là mẹ anh như thế đó. Em tức quá, ngày mai em xách xe em lên nhà mẹ chồng em gan lắm. Em nói ủa bác ơi, sao bác không cho con với anh Sơn quen? Em mới nói là bây giờ anh Sơn thương con không thương anh Sơn thì thôi bác đồng ý đi, chứ giờ ảnh buồn thì bác cũng buồn chứ bác đâu có vui gì đâu. Mẹ chồng em mới điện ông này nói trời, sao con nhỏ đó nó gan dữ vậy? Tôi chưa thấy đứa nào mà nó gan như nó luôn á. Dạ. Vậy thì mới có được kết quả tốt. Dạ. đúng Nhưng mà không? sao em thấy tình hình không ổn nên bây giờ em nghĩ là em thấy ngu nè. Là em nói anh ơi, em thấy tình hình không được đâu, thôi giờ mình đi đăng ký kết hôn đi. Thì ổng lúc đó là ổng nghe lời em lắm. Bây giờ em nói con chó là con mèo ổng cũng nghe theo. Cũng vậy. Dạ. Em về em lén lấy sổ hộ khẩu, em lấy giấy tờ này kia, tại mẹ em giữ hết mà, như đi ăn trộm. Dạ. Rồi sau đó là hai đứa ở với nhau như vợ chồng, đúng không? Không có biến cố gì xảy ra nữa. Đăng ký kết hôn xong rồi lại gây lộn nữa. Gây lộn cái vợ em cũng đi, nhiều khi đi chơi á, nói giờ bà mà đi chơi ở đâu là tôi đưa giấy đăng ký kết hôn quăng trước mặt cho bà cho biết thế nào lợi hại. Nhiều khi đi chơi trong Lúc đó cũng bạn đã thì chia tay, có nam cũng có có nữ mấy lần anh. chia tay. Lúc đó hai đứa đang giận lộn mà. Thì em nghĩ đơn giản thôi, chia tay thì thôi. Hỏi cái em đi đâu, em đi chơi với bạn em. Cái ông đi lại đó, ông nói vợ tao. Cái em mới nói giọng là thôi giờ ly dị đi. Ông mới nói muốn ly dị thì tự đi một mình đi. Lúc đó em mới nói là em nghĩ em ngu. Ông Rồi. cũng chửi em ngu luôn. Rồi đến khi nào thì hai bạn mới thực sự rằng là bỏ qua hết tất cả những gì xung quanh Dạ. mà có thể chấp nhận về lại với nhau, Để không đi đến còn đám biến cố cưới á. nữa. Rồi hai đứa quay lại rồi bác sĩ bảo cưới nên phải cưới thôi. Tụi em đã có em bé được bao nhiêu tuổi rồi? Dạ gần 2 tuổi. Mà lúc Rồi. mà nghe có tin có em bé vậy á là có vui không? Lúc đó em sợ lắm. Lúc đó là ôm hết. em mới 23 đúng không? 22. Dạ là lúc đó là em đã bắt đầu làm riêng ở ngoài rồi. Em á thì em không có biết có thai. Em cảm thấy nhức đầu, chóng mặt này kia. Thì em nói ông là ông đi mua thuốc cho em đi. Cái ông cũng đi mua thuốc, tự nhiên về ông đưa cái que thử thai vô mặt em. Cái ông mới nói thì em cứ thử đi, thử ra 2 vạch em muốn xỉu. Gia đình hai bên có biết em có bầu mà cái sự có việc cưới? là Dạ có bầu không, Giấu khoảng hết. chừng 5 tháng sau gia đình em mới biết. Một đám cưới nó diễn ra rất là bình thường, là đám hỏi xong rồi tụi em đi chụp hình cưới, rồi khoảng 1 tháng mấy 2 tháng sau mới đám cưới. Nhưng mà không thấy bụng hả? Không, là lúc đó em rất là nhon. Dạ. Khi mà đám cưới xong là gần 5 tháng rồi là không ai biết gì hết. Chị có bầu 5 tháng rưỡi cũng không ai biết luôn. Rồi em có bầu 2 tháng là biết liền. Ở với nhau như vậy một thời gian rồi quen nhau một thời gian khá dài. Dạ. Vậy thì có bao nhiêu tật xấu lòi ra không? Nhiều lắm, nhiều Rồi lắm. tới giờ rồi đó. Đó. Dạ. Tới giờ Dạch rồi đi đó. em. Bây giờ mà giấy mà em viết ra là em viết không hết. Vậy hả? Thôi Nhiều bây giờ tật mình xấu lấy lắm. một cái tật xấu nào mà nặng nhất ra đi em. Ông ơi dơ kinh khủng. Hồi lúc mà mới quen em đâu có biết đâu. Khi mà quen nhau mấy năm, khoảng 2 năm mấy, đi coi kịch chị Hồng Vân, nghe cái mùi gì nó hôi hôi. Nó không phải là hôi nữa mà nó chua chua. Thì ra là cái áo của ổng. Mấy ngày sau mình lại nằm lên đùi ổng cũng gì chua chua. Chua chua nữa. Dạ. Thì ổng mới nói thiệt với em là quần 2 ngày chưa giặt. Ổng nói thường đồ của anh cả tuần mới giặt. Ngày nay mặc cái quần này với cái áo kia, thì ngày mai áo kia với cái quần nọ. Vậy đó. Tại nó cứ đổi qua đổi lại. Nói nhiều lắm. Khi xỉn vô nói rất là nhiều. Nhiều tới nhiều khi mà em bực quá, em nạt một cái, em tán một cái, ông mới nín. Vậy đó hả? Dạ. Còn gì nữa không? Ở đây nói xấu được mà đúng không chị? Đúng, cho Dạ. vui, thoải mái em. Nhậu nhiều nữa. Tài Hồi xế trước mà nhậu là lý hồi do trước gì? khi mà yêu em buông á vô lăng em là á, nhậu bao vậy. nhiêu là bây giờ là nó thay đổi hết. Không. Không, là cái ngày hôm đó là ngày tình nhân anh ha. Cái ổng lên ổng tặng cho em á, một bó bông. Ổng nói em ơi, anh tặng bông em nè, Dũng công ty nó ế, giờ tặng em nè. Trời ơi. Giờ để nhà nhiều quá, giờ mẹ anh kêu em tặng cho em nè. Bông này thì Ai- không có cúng được chị. Ai khiến ông nói cái câu đó chi vậy? Rồi bây giờ tới bạn đó, bạn Sơn. Dạ. Giờ em nóng tính ghê lắm. Làm bếp làm nút thì có kéo có nút vậy. Giờ em nói đang cãi lộn, vợ nói giờ anh muốn gì là em đằng kia kìa, hút qua đằng kia luôn. Là bỏ chạy hả? Thôi mới có cầm lên, giờ anh muốn gì là em chạy ra khỏi nhà Ông luôn nhát rồi. gan Coi chắc lắm, ăn. ông nhát gan lắm. Em đang cắt đồ, em lên like hay này kia, em đang cầm để cái kéo đó, em đưa vậy. vậy thôi. Ông bỏ chạy mà tới mức mà cái xe ông dắt được mà đôi dép ông còn để lại. Chạy
chạy mất dép. Vừa chạy mà còn vừa la nữa, chú ơi chú Hương Diệu nó đâm con này kia. Có Em cái biết thời cái đó tính là em. cái tiệm tóc á, mà em Vợ phải em chuyển chỗ đi luôn á. rất là nóng tính, khi mà giận lộn là trong tay có cái gì là phan cái đó, mà lỡ quên, vợ em đang cầm con dao mà quên tưởng đâu cây chổi em một cái, em sao mà chụp dao được, em đâu có chụp dao đâu. Ghi lộn với vợ là bao giờ cũng là kèo dưới, đúng Dạ đúng rồi, lúc nào cũng vậy á. Không, hồi trước khi cưới thôi chứ sau là anh kèo trên nữa không. Dạ. không? Phải không? Là ổng có cái tính này nữa nè, là dặn nhây á. Nhiều khi ổng đi nhậu nha, ổng bỏ mẹ con em nhà một mình, cái em nói ngày hôm nay ngày mai ổng đi hơn giờ đó nữa. Nghĩ hả? Vậy đó, nói ổng đi nữa rồi sao? Tới cái tiết mục của em nói xấu vợ mà. Đúng rồi, kể Ủa đi. vợ chồng công bằng mà. Dạ, đúng rồi, đúng rồi. Em nhiều tật lắm, vợ em kể tới sáng luôn á, chết em á. Thứ hai là rất là ở sạch, mà em Ủa, á cái đó thì không phải thường. Rất là ở sạch. Xấu hả? nhiều khi ở sạch nó hơi quá lố. Bước vô phòng mà có mùi lạ cái là vợ em cầm chai xịt phòng, không cần biết là nó như thế nào hết, xịt cho trước đi. Còn mà bước vô nhà mà có cát là vợ em không chịu, đi mà cộm chân là không chịu. Mình tính mình thanh niên mà giờ về liếc ở với vợ cũng phải thay đổi, giờ liếc nó cũng Chưa thay đổi gì luôn á. Giết rồi cũng sạch bớt đó. dạ cũng sạch bớt vậy. Hồi xưa ở dơ 10, hiện giờ cũng còn ở dơ được 5-6 đi. Ngoài hai tính đó ra thì nói chung là vợ em Hoàn tốt hết hảo. mà. Nhân đây thì giờ mong muốn vợ thay đổi điều gì nói luôn đi. Nói chung là bớt nóng với lại cha con anh là được. Rồi bây giờ tới em mong muốn anh ấy thay đổi điều gì nào? Em thì những tật xấu của ảnh thì em chịu được, có trong cái khả năng chịu được, tại vì thương là sẽ chịu được thôi. Là muốn anh bớt nhậu lại. Nhưng mà em từ nào buông vô lăng ra em mới nhậu. Em nhậu là buông vô lăng, là nhậu là để cho nó an toàn. Nhưng mà Dạ. thực ra cái nhậu này nó ảnh hưởng sức khỏe. Dạ. Nhiều khi ổng nhậu với ba em á, chưa đã, về nhà cầm lon bia uống. Thì cái đó là nhậu lầy, thì ý chị nói là Em bớt nói chị là đi. cái tính chồng Dạ. em lầy. Làm Dạ. sao cho nó sức khỏe nó tốt Uống thôi. ly thôi, hoặc một ngày uống lon bia thôi là tốt. Còn em á, cái nóng tính này thì chị không biết nóng là nóng cỡ nào, nhưng mà cái chuyện nóng với lại cái chuyện mà mình cầm cái gì mình chọi cái đó là hai cái nó khác nhau. Hồi trước thôi chị, bây giờ thì đỡ nhiều rồi. Đỡ và nếu bỏ được thì bỏ, ví dụ như có Dạ. thể nói lớn được, có thể la được, nhưng mà những cái đạo cụ á gồm có dao kéo chổi xẻng rồi đó Gì á, thì mình sống dẹp chung đi. với ổng á là phải gì nè, nói thường ổng không có chịu dừng hay là chịu này kia, ổng nhây nên là những cái hành động đó ổng mới sợ, ổng mới chạy đi thôi. Còn ngoài ra thì cặp này là quá đẹp đôi rồi. Cảm ơn anh. Trước ngày cưới một ngày thì em bị test xe. Em thì cũng cho chăm sóc cho vợ, cũng lo sự sắp xếp cho nó có thủ tục ấy. Lúc đó ăn một bữa ăn sáng em buồn quá, thậm chí còn rơi nước mắt. Và bây giờ mời quý vị hãy dành một tràng pháo tay tiếp tục nữa để cùng chào đón cặp đôi thứ hai. Xin chào hai em. Dạ, chào chị Hồng Vân, Trời chào ơi, anh có Quốc cái Thuận, dùng chào miệng anh đẹp khán giả. quá. Mời hai em giới thiệu về mình. Dạ, em xin tự giới thiệu em là Nguyễn Việt Thắng, 25 tuổi, em đến từ An Giang. Hiện tại em đang công tác ở bên ngành bảo vệ thực vật, phụ trách khu vực tỉnh Đồng Tháp. Mời em. Dạ, em tên là Lê Thị Tuyết Băng, em 25 tuổi, đến từ Long An. Nghề nghiệp của em là kỹ sư bảo vệ thực vật. Dạ. Hai bạn đều làm bên nông nghiệp đúng không? Dạ đúng rồi. Rồi sao cơ duyên nào gặp nhau ta? Hai đứa em là học chung một lớp đại học, cho nên là gặp nhau là trong cái lớp đại học đó. Dạ, lúc đó là chồng của em á là cũng giống như bây giờ, không có khác gì hết, giờ khoảng 50 mấy ký thôi, cao 1m8, là giống như một cái bộ xương di động vậy đó. Nhưng mà anh ít nói lắm, mình thì không có ấn tượng nhiều. Còn em á, trong lớp thì em lại năng nổ nhiệt tình tham gia mấy cái hoạt động á. Lớp thì rất là ít nữ, nên mấy ông địa mấy bà băng ông này ông mới thắc mắc, ông mới đăng ký nhóm thực hành chung với mình. Tiết thực hành đó là mình phải đi tưới cây và mỗi buổi sáng mà cứ tới lịch của em xách thùng vô tới là có người tưới rồi. Chính là sau này em Là biết. đây. Dạ. Nhưng mà trong cái lớp đó là bao nhiêu cô gái? Lớp của em học là 130 mấy người, nhưng mà chỉ khoảng có 30 người nữ thôi. Là em là nghĩa là đánh theo cái hướng là mưa dầm thấm lâu ấy anh Thuận. Lúc đó thì em đã có địa người nào chưa? Dạ, lúc đó là em đã có bồ rồi. Có bộ. Dạ, thì khi những người đó để ý thì dĩ nhiên là mình không có để ý đâu. Mãi cho tới khi mình giống như mình bị phản bội rồi á, thì cái ông này cũng tiếp cận ngay đúng cái thời điểm đó. Là mình lại dính câu. Nghe nè, cái thời gian mà hai đứa yêu nhau đó thì đó là còn rất trẻ, còn sinh viên với lại dưới quê nữa. Anh muốn hỏi là cái nụ hôn đầu tiên của mấy đứa là như thế nào? Thì Ai chủ động hôn? Dạ,
em rồi. Tại vì em là có kinh nghiệm hơn. Mới bắt đầu quen thì ông nói là trước đây tôi cũng có quen người khác rồi, có này kia nọ với người đó rồi, nên là đặng cho cái tình trường á bằng em. Nhưng mà cuối cùng khi em hôn á thì em thấy ảnh vụng về lắm, anh thở giống như lung túng không? Dạ, giống như là đang hô hấp nhân tạo vậy anh. Hít vô bằng mũi, thở ra bằng miệng là em nhận không? Em nhận toàn CO2 thôi. Rồi bây giờ hôn ổn chưa? Giờ là ổn lắm rồi. Không ổn chứ. Nói nghe nè, rồi bao lâu thì tụi em mới cưới nhau? Quen nhau 3 năm thì tụi em mới cưới. Có những cái biến cố gì xảy ra trong cái thời gian yêu nhau không? Dạ, trong thời gian yêu nhau thì không có. Nhưng mà trước ngày cưới một ngày thì hai đứa em là chia tay nhau ở trên Sài Gòn. Xong rồi một người thì về Long An, một người thì về An Giang. Thì trên đường về thì em bị té xe. Xe máy hả? Dạ, xe máy bị gãy xương cánh tay trái. Có phải cái vết sẹo Dạ này đúng là... rồi. Rồi gãy xương đòn phải. Xong rồi cái chân trái mình bị sa khớp. Là giống như một người đang bị gãy cột sống mà nằm trên đường thôi. Cũng không bất tỉnh nhưng mà nước mắt sống cứ chảy. Thì em chỉ nghe mọi người kể. Nhưng mà em biết không? Dạ không. Cho tới đám cưới mổ xong lại mới biết. Có nghĩa là em cái đó là trước khi cưới phải không? Dạ, trước khi em cưới. bị tai nạn như vậy em phải chữa trong bao lâu? Dạ, khi đó là trước một ngày thì trở lên thì nắn khớp chân xong á thì em quyết định là về quê với ba mẹ để tổ chức đám cưới luôn. Đó là quyết định khủng của em lúc đó, là quá cận với cái đám cưới. Mình không có hủy được mấy cái món ăn rồi khách khứa mình hủy không kịp. Thành ra là chỉ hủy được cái gói mà trang điểm cô dâu, quần áo cô dâu thôi. Hai đứa cũng để dành tiền mua được một bộ váy cưới với viên vương miện rồi hoa cầm tay các thứ, nhưng mà em không sử dụng được. Em vẫn về, em vẫn yêu cầu mọi người là cho em mặc cái bộ đồ đó, xong ngồi xa lăng đặng đi ra, nhưng mà không mặc được chị. Đai đeo bó bọt quá nhiều á, không mặc được cái bộ đồ vào. Vậy mà vẫn tổ chức đám cưới. Dạ. Lúc đó em nhìn thấy vợ như thế nào? Em thì cũng lo chăm sóc cho vợ, cũng lo sắp xếp. Tới một lúc cái ngày mà bên nhà trai xuống á, thì em lại chạy đi ra xe ra nhà trai để cho nó có thủ tục á. Lúc đó ăn một bữa ăn sáng em buồn quá, thậm chí còn rơi nước mắt. Thì nhưng mà mình cũng cố gắng mình đi qua được cái giai đoạn đó. Có nghĩa là chị có tổ chức để cho bên nhà gái mình cho xong đúng không? Dạ. Rồi mình để lành xong rồi mình mới tổ chức đám cưới bên nhà trai. Bên nhà trai. Nhưng mà hôm tổ chức đám cưới bên nhà trai là coi như em vẫn mặc đồ cô dâu bình thường, như một cái đám cưới bình thường rồi, dạ, đúng không? Đúng rồi. Thôi vậy cũng vui rồi, Vui. chị lại tưởng là không có Nhưng mà tổ chức được. thôi bây giờ hỏi nè, đám cưới coi như chắc chắn là cái đám cưới bên nhà cô dâu là không làm ăn gì được rồi nè. Bây giờ 2 tháng sau làm bên nhà chồng, có đêm tân hôn không? Chứ tao cầu bao lâu mới bình phục? 6 tháng sau mới bình thường. Chứ 2 tháng mà làm sao 6 mà tháng sau 6 mới tháng. cưới em làm sao cứ dội vàng cái chuyện đó vậy? Ít nhất phải 6 tháng sau. Phải 6 tháng 6 sau, tháng đúng không? chưa làm gì được nữa. Phải không? Thì trong cái thời gian mà lành đó là khoảng 2 tháng là vợ em lại đi lại được. Nhưng mà bên ông bà nội thì cái người xưa mà, cái quan niệm là bây giờ nếu mà bây giờ chưa có lành vết thương đang gãy vậy thì mình quan hệ vợ chồng thì nó dễ bị Ảnh hưởng. tháo khớp rồi này kia, rồi vết thương không lành. Đó nên ta kiêng cử. Ông bà già thì kêu mình cử 1 năm lần. 5 lận. Đó. Là treo 5 lận không? Rồi nhưng mà 6 tháng xong rồi là em có đêm tân hôn sau cái đêm đám cưới đó không? Đã có, bất chấp về sự can ngăn của ông bà Bất cụ. chấp đó, vượt Bất rào chấp á. luôn. Chị đang muốn hỏi cái cảm giác của em này. Em có sợ không? Cái hình em có tưởng tượng là trời ơi, lỡ xong một cái rồi vợ mình nó gãy lại không? Nát dùng hết, coi như nằm ngay đơ luôn. Không. Em có sợ không? Lúc đó là em chỉ lo cái là lúc đó là vợ em bắt inox. Rồi em sợ là Vỡ inox. đang tự nhiên cái xúc ốc rồi nó văng ra ngoài. Trời, chia sẻ thì ghê quá. Thì cho cái đó bị áp lực tâm lý Đúng lắm vậy. chứ bộ. Cái đó Rồi là- chứ đâu có sợ bị gãy. Cái đó là chồng em là nãy sợ rồi. Còn em á thì sao? Cái ông này thì ông đâu có kinh nghiệm như lúc đầu đã nói rồi. Quá hồi hộp. Thế là đeo ba con sâu đấy. Đeo đâu có được, phải đeo ngược. Rồi ngưng lại 5 phút, kết nối 3G vô coi cách rồi mới quay qua là Đó. rất thương. Tự nhiên mình thấy vậy mình cũng an ủi là
Ông này thật sự là vậy. Đó là trai tân rồi. Dạ. Rồi bây giờ các em đã có con được bao nhiêu tuổi rồi? Dạ bây giờ thì vẫn chưa có con. Kết hôn được 2 năm 2 tháng, nhưng mà giống như là sau khi lành lặn lại thì em vẫn muốn có con, nhưng mà anh chồng em thì chưa thật sự sẵn sàng. Em chưa muốn có em bé. Không, em là em rất muốn em bé, nhưng mà em sợ vấn đề là gì, khi mà xương á, người phụ nữ nên đầu tư xương cho cái chỗ vết thương này nè, khi mình đầu tư sinh em bé thì lại dồn xương cho em bé, Chính thì xác, nó lại không chính đủ xác. xương để nuôi cái này. Em hiểu và em thương chồng em hơn không? Thật sự anh rất cảm động với cái điều mà lo của chồng em. Dạ. Phải không? Yên tâm, mà mới có 25 tuổi mà Tội lo nghiệp cái gì ảnh. trời. Tôi 28 tuổi tôi mới có đứa con đầu tiên. Vợ nè. tôi 33 tuổi mới có đứa con đầu tiên kìa. Trời ơi trời. 36 tuổi mới được hân hạnh làm cha nè, cho anh biết. Còn có gì nữa thì nhắn tin cho anh chúc một cái là dính liền à ha. Dạ. Rồi thôi bây giờ lấy nhau về được là bao nhiêu năm rồi ta? 2 năm 2 tháng. 2 năm 2 tháng. Dạ. Bây giờ tới cái chuyện là khui đó, vạch mặt nhau đó. Bây giờ anh ấy có cái tật xấu gì không? Dạ, tật xấu thì ảnh quá đam mê cái nghề nghiệp của ảnh. Cứ mỗi lần mà ảnh suy nghĩ một cái ý tưởng về nuôi một cái con gì hoặc là trồng một cái cây gì, có nghĩa là 24/24 điện thoại và não còn thức, có nghĩa là tìm hiểu về cái đó. Cứ về tới nhà ăn cơm xong là lên nằm bấm điện thoại, xong quay qua ngủ luôn. 1 tháng là không nhắc tới, cũng không hỏi han gì hết, không có ý muốn gì hết. Tức là quan hệ vợ chồng là Bỏ bê luôn. bỏ bê luôn. Dạ, có nghĩa là không nhắc thì thôi. Rồi còn tật xấu gì nữa không? Riêng cái chuyện bỏ bê vụ kia là không được đó nghe. Đó là xấu quá đó. Xấu đau, xấu đớn luôn á. Giờ tới chồng nè. Tới em đó. Thì vợ em thì cũng tương đối tốt, nhưng mà có một số cái như sau khi cái đợt mà bị tai nạn giao thông vậy đó, em lại bồi bổ rồi này kia cho vợ rồi này kia, đến lúc mà vợ tăng đến mức mà bây giờ phải tìm biện pháp giảm cân đi, đầu tư mua thuốc này, thuốc A, thuốc B này về sử dụng, mà khi mà sử dụng xong một lần cái mệt cơ thể, ói mệt, thậm chí nhiều khi phải duy trì nước biển nữa. Rồi còn bỏ bê cái chuyện kia có bị vợ càm ràm không? Rồi em ít bàn ràng với một mình em lắm, gặp đông người mới nói không à. Nói gì? Chẳng hạn như gặp một số bạn bè thân cái bảo thằng này như BD ngủ chung giường như là hai chị em ruột vậy đó, ốc đụng Trời ơi. Nhưng mà lúc mà em nghe vậy là em có bị chạnh lòng không? Lúc đó thì cảm thấy nó hơi, nghĩa là mình cũng thời gian mình chăm sóc vợ nó ít quá, nghĩa là lúc đó mình về mình cũng cải thiện hơn tí, nhưng mà đến một thời gian nào đó cái mình lại như cái nó giảm dần lại. Nãy giờ chị nghe thì chị có một cái cảm nhận á, là cái tình trạng của tụi em bây giờ nó giống như là sóng ngầm vậy đó. Thì hiện giờ tụi em đang bị là chưa có cởi mở thực sự với nhau. Giống như là vợ thì nhiều khi là giỡn, nhưng mà trong đó có gợi gắm cái thiệt đó. Ví dụ như giỡn là trời ơi ông này ổng giống như ông BD vậy đó. Thực sự cái đó là giỡn, nhưng mà trong đó nó có một chút xíu gợi gắm thực sự để mà đánh động em. Bây giờ hai đứa, thứ nhất là chưa có con, thứ hai là tuổi còn quá trẻ, em hiểu không? Ví dụ như nói chứ vợ em á, bị thương thì bị thương, bị này, nhưng mà nó đã qua cái việc đó rồi. Thì cái nhu cầu của người phụ nữ á, là một cái nhu cầu có thực, và một cái nhu cầu không thể nào mà mình chối cãi được cái nhu cầu đó. Mình phải sống thật với cái cảm xúc của mình. Thì thành ra nhiều khi á, chồng lại không có hiểu được cái điều đó. Em phải lưu tâm cái chuyện đó. Thì bây giờ á, hai vợ chồng nên cải thiện cái mối quan hệ này, phải giải tỏa hết tất cả những điều này, thì tự động đến 27, 28 tuổi cái chuyện có con là giờ em sẽ không còn nghĩ là 20 mấy em mới có con, 28 không có nữa. Em hiểu chưa? Mấu chốt nó nằm ở cái chỗ như vậy. Tức là vợ em bây giờ đang cảm thấy rất là chạnh lòng, rất là tủi thân về cái chuyện của em đó. Đúng không? Đúng rồi. Em hiểu chưa? Trời ơi, phải chi mà hai người 45 tuổi, 55 tuổi tôi không có nói, hừng hực đang ở cái tuổi mà 25 là hừng hực vô cùng luôn. Rồi bây giờ mong muốn thay đổi điều gì? Em mong muốn vợ thay đổi điều gì? Nhất là vợ hiện tại là vợ cũng nên giảm cân đi, theo để đáp ứng cái sức khỏe nó cũng tốt. Giảm cân hay không là không phải do thuốc nha. Giảm cân theo cái kiểu không an phải toàn. do thuốc, không có, mà là do em đó. Do em làm do- cho vợ đó. em bớt stress đi là nó sẽ ốm liền. Còn em mong muốn ông xã thay đổi điều gì? Dạ, mong muốn xã thay đổi là tâm sự với mình nhiều hơn, thay vì Đó. bấm điện thoại á, thì hãy nói chuyện bàn tính về tương lai mình như thế nào. Tóm lại là do thiếu thời gian mà tâm sự chia sẻ Đúng với rồi. nhau. Với sự mà như là tâm sự của chị Vân thì hy vọng là hai bạn sẽ cải thiện, tâm sự với nhau nhiều hơn, Đúng rồi. hoạt động cũng nhiều hơn. Dạ. Và
nhanh chóng có được em bé. Dạ, cảm ơn Cảm anh. ơn anh chị ạ. Rồi, xin chào. Bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một bộ sản phẩm sâm nhung bổ thận Trung ương 3, trị chứng thận hư, thận yếu. Sâm nhung bổ thận Trung ương 3 là sự kết hợp của nhân sâm, cao ban long, nhung hương và hơn 20 loại dược liệu khác. Món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm kiều sắc của Trung ương 3, giúp tăng cường nội tiết tố nữ, hỗ trợ làm giảm các triệu chứng của thời kỳ tiền mãn kinh như bốc hỏa, nám sạm da, suy giảm chức năng sinh lý nữ. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ sản phẩm gối cao su Đồng Phú, được sản xuất 100% nguyên liệu cao su thiên nhiên do công ty cổ phần cao su kỹ thuật Đồng Phú, thành viên tập đoàn công nghiệp cao su Việt Nam sản xuất. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu của chị Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Các bạn đâu lưng lại nghe Quay câu lưng hỏi lại. của tôi nha. Áo của vợ bạn size mấy? Mời vợ chồng Hoàng Sơn, nếu xong thì quay ra. Khoan nha, khoan quay nha. Áo của vợ Hoàng Sơn size mấy? Quay ra. Size M, size X, Trân Quân. Mà không có cái size đó luôn á. Ờ, Có xài đâu Size đâu. đó luôn á. đâu size X là Ít size. rồi, ít eo hơn. Thôi sai rồi. Áo Đây. của vợ Thắng size mấy? 36. X. Chứng tỏ là hai anh chồng này chưa bao giờ Hỏi size áo cho mà ông đưa size giày. size áo mà đưa size giày là sao? Mời anh Sơn, anh Thắng, hai anh bước lên bước quánh đù xì nha. Một trò chơi rất người lớn. Rồi, nhìn nhau. 1, 2, 3. 2, 3. Rồi xong. Như vậy là với kết quả vừa rồi, mời vợ chồng Sơn hãy chọn đi một trong 4 màu sắc này. Màu nào? Màu đỏ thì may mắn, màu hồng thì màu em thích. Em chọn màu hồng. Màu hồng, đứng đó. Màu gì? Dạ, màu vàng. Màu vàng. Rồi chúng ta Rồi các em cùng vô ai nấy màu đi. hưởng nha. Rồi màu ai nấy tấn lên. Đề nghị hai cặp vợ chồng chúng ta nắm tay nhau. Nhưng mà khoan mở nha. Thuận và chị Vân sẽ mở trước, rồi các bạn mới mở sau. Đếm nào. Mời hai cặp vợ chồng chúng ta chuẩn bị. Đếm nào. Như vậy thì chúc mừng cặp vợ chồng của Việt Thắng đã may mắn nhận được một phần quà. Đó chính là một bộ sản phẩm kiều sắc Trung ương 3. Và chúc mừng cặp vợ chồng của Hoàng Sơn đã may mắn nhận được một phần quà. Đó chính là một bộ gối cao su Đồng Phú. Chúc mừng hai cặp vợ chồng. Và như vậy khán giả của chúng ta trong tuần này sẽ có một cơ hội nhận được phần quà. Tuy nhiên để nhận được phần quà từ Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3 thì chúng ta phải cập nhật vào fanpage vợ chồng Son để theo dõi câu hỏi và trả lời để nhận được phần quà đến từ chương trình Vợ chồng Son tuần này. Từ nay ngoài phiên bản truyền hình, quý khán giả còn có thể theo dõi Vợ chồng Son phiên bản radio trên tần số FM 99,9 MHz trên VOH vào lúc 9 giờ sáng thứ Tư hàng tuần. Thay mặt chương trình Vợ chồng Son, chúng tôi hân hạnh cảm ơn nhãn hàng Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3, trị chứng thận hư, thận yếu đã đồng hành cùng với chương trình. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ chồng Son. Có những ngày chồng em rất là dơ,